Rồi các bạn ơi, Ninh chuẩn bị ra con đảo ở rồi nha các bạn. Sau ngày hôm nay khi Ninh được tuyển sao các bạn, đúng không? Ninh tuyển làm nào biết sao, nhiều khi Ninh có khiếu ha. Dạ. Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in here. Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be. Đó chính là xe đạp. Đây các bạn thấy không, thì khách sạn đã chuẩn bị sẵn 2 chiếc xe đạp rồi. Thì cái anh chuẩn bị sẵn, anh nói chuyện rất là dễ thương các bạn. Anh nói là nhớ đạp mệt con đem về nha, đừng có bỏ là chết em. Rồi ok các bạn, bây giờ bắt đầu á, Ninh sẽ đạp chiếc xe đạp này từ đây qua tới nhà hàng The Spirit bên kia để mình học cái lớp nấu ăn ha. Cũng là một trong những cái hoạt động sáng nay của khách sạn mà Ninh tham gia. Nên các bạn bây giờ đi cùng với Ninh nha. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. Rồi các bạn ơi, Ninh đã tới cái nơi tiếp theo, hoạt động tiếp theo ngày hôm nay của Ninh ha. Sẽ là nấu ăn ha các bạn. Trên cái nhà hàng The Spirit. Wow, wow, wow. Rồi. A few moments later. Các bạn ơi, tiếp theo đây sẽ là hoạt động trong buổi sáng ngày hôm nay của Ninh tại The Spirit ha. Đó chính là nấu ăn. Dạ. Ở đây là khu vực nấu ăn của mình trong ngày hôm nay luôn, và bàn kế bên của mình khi mà mình sử dụng làm đồ ăn xong hết rồi thì em có một cái bàn phía bên kia để cho mình testing ở với trên bàn những gì mình đã làm. Dạ, và hiện tại thì hôm nay tụi em có anh Nam và chị CDB thì sẽ hỗ trợ anh trong lúc mình sẽ làm món đồ ăn ở đây. Wow, tức là hay quá các bạn ơi, các bạn nhìn này nha, không gian bài trí rất là đẹp luôn này các bạn. Wow, dù ngày hôm nay là có mình tên Ninh thôi đó, nhưng mà tôi có mình tên anh học rồi đúng không? Dạ, đúng rồi. May mắn quá. Bạn thấy không, bên đây thì người ta sẽ chuẩn bị đồ ăn sẵn, và bên kia là người ta sẽ có cái bàn, sau khi các bạn nấu đồ ăn xong thì qua bên đó thưởng thức luôn ha. Thì tiếp theo đây là các bạn sẽ cùng Ninh sẽ cùng học với cô giáo với thầy giáo để truyền tải đến các bạn nha. Ok, cảm ơn em. Hôm nay sẽ có chị Thủy với anh Nam hết các bạn, sẽ giới thiệu cái món làm ngày hôm nay. Rồi em xin mời chị Thủy. Dạ. Em rất vui được vinh dự chị cho mọi người một cái món đó là gọi là món gỏi cuốn truyền thống của Việt Nam thôi ạ. Wow. Thì món gỏi cuốn ở đây bọn em hôm nay em sẽ có cái nhân tôm và rau củ. Yeah. Thì đây em đã chuẩn bị một ít tôm. Yeah. Thì một lát nữa em sẽ cho một nồi nước sủng ở đây, bọn em sẽ sơ chế ở đây luôn. Yeah. Ở đây thì rau cụ mình sẽ ăn kèm có bún, và đây là hệ thống nước chấm em đã chuẩn bị sẵn. Yeah. Cái này là một ít đồ chua bọn em đã ngâm sẵn, bọn em sẽ cho ăn kèm với nó. Rồi mọi người cùng mình cùng làm nhỉ. Ok, dạ chị. Dạ, mình bắt đầu làm rồi chị ha. Vâng ạ. Rồi, ok. Bên này em cho em xin gửi cái bao tay Dạ. cho em gửi ạ. Dạ chị. Đây Em mang bao tay vô phải không? Em gửi anh cái tập giày này, mình lỡ may mà mình bị bẩn áo ấy. Dạ. Trước khi mình làm á các bạn là mình mang bao tay ha, chứ tập về vô hả chị ha? Vâng ạ. Đây là cái bộ đồng phục của người Việt mang vào cổ mình, thường thì em đeo ở dưới, em đeo mang ở luôn dưới nha. cho nó gọn. Dạ vâng. Đấy, có hai cái dây anh có thể cột phía sau ạ. Dạ. Dạ, cảm ơn. Rồi các bạn ơi, Ninh chuẩn bị ra con đảo ở rồi nha các bạn. Sau ngày hôm nay khi Ninh được tuyển sao các bạn, đúng không? Ninh tuyển làm nào biết sao, nhiều khi Ninh có khiếu ha. Dạ, bây rồi, giờ bắt đầu, mình sẽ sơ chế tôm trước đấy ạ. Em có 2 con dao đây ạ.
Cái này khi mà tôm mà đang tươi ấy thì mình mang về thì mình cách mình khử mùi cho nó ấy. Tốt nhất là mình sẽ cho một ít sả đập dập mình cho vào nồi nước thì nó sẽ tạo được cái mùi thơm cho cái tôm của mình. Tại vì sao em có que sả và một ít chanh trước khi mình bỏ tôm ra mình sẽ cho cái hỗn hợp này vào thì nó sẽ thứ nhất nó sẽ thơm con tôm và cái mùi của nó sẽ được khử. Wow, cái này giống như là bí quyết võ công đó nghe các bạn. Cái này là còn con tôm như thế này, tại vì một con tôm như thế này thì nó sẽ có cái đường cát của nó ấy. Khi mình sơ chế thì mình sẽ lấy cái đường cát, tức là ở đây ở trong này là mình có cái đường cát chỉ đen, em sẽ lấy ra cho anh thấy. Tức là cái này là cũng là một cái bí quyết thôi đấy ạ. Đây mình sẽ lấy nó ra thì lúc mình luộc thì nó sẽ không có còn cái đường cát ở trong, mình ăn mình sẽ không bị cát ở trong miệng. Đấy. Cái này em hay nghe ta nói nó là đường thức ăn của nó ăn vô đúng không? Đúng rồi đấy ạ. Cái này giống như kiểu cái đường tiêu hóa của một cái sinh vật đấy ạ. Cũng như con người mình đấy, mình cũng có một đường đấy. Ví dụ như con tôm này là cái đường này của nó rất chi là sạch. Đấy. Chưa ăn, cái này chưa ăn. Đấy là nó rất chi là sạch. Trường sáng. Đấy. Mình như thế này thì tức là làm cái này thì mỗi người họ sẽ có một cái bí quyết riêng. Làm thế nào để cho tốt nhất thôi ạ. Thường mình làm sao nó nhận biết là con tôm nó tươi mà con tôm nó khi nó mà con tôm nó tươi thì không? cái đầu của nó, cái gạch của nó rất chi là đỏ hồng hào và cái mắt của nó rất chi là trong xanh. Trong xanh thôi. Kể cả một con cá khi mình ra chợ mình muốn biết là nó tươi thì mình nhìn vào cái cặp mắt của nó. Wow. Nhìn vào cái cặp mắt và cái đầu của nó thôi là mình sẽ biết là con cá này là con cá đang tươi sống. Vâng ạ. Wow, các bạn thấy không các bạn? Khi mà các bạn đi, các bạn học tham gia những cái khóa này, các bạn sẽ nắm được rất nhiều thông tin bổ ích. Đấy, sau bây giờ mình sẽ luộc qua nó nhé, nước đang sôi đấy. Trong khi mình chờ cho nó khoảng tầm 2 phút. Cho tôm chín thì mình sẽ, đây em đã chuẩn bị cái. Wow. Thường là mình luộc bao lâu là nó sẽ chín vừa tới mà ngon hả chị? Thường thì nếu mà cái tôm mà mình luộc chín như thế này này thì nó rơi khoảng tầm, nếu mà lửa lớn nó sẽ rơi tầm nước sôi mình cho vào 3 phút. Còn ví dụ mà tôm mà mình luộc cho ăn cái sashimi ấy, ở đây có nhiều loại tôm anh ạ. Tại vì như sashimi thì mình chỉ tầm luộc 1,5 phút thôi, nước sôi mình thả ra thì nó cũng mới chín được khoảng 75%. Thì mình đem mình lại chế cho cái món của Nhật đấy ạ. Nói các bạn nhớ nha, này các bạn canh thời gian để các bạn cho con tôm nó vừa chín theo ý muốn của các bạn. Thì lúc đó các bạn sẽ làm theo cái món ăn của mình nó ngon hơn. Vâng ạ. Thường thì em có thể vào lấy cho chị xin một cái bâu đá, bỏ nước vào. Thường thì sau khi mình luộc cái tôm này chín, mình sẽ vách nó, mình sẽ cho qua nước đá. Nó lại làm cho con tươi nó sáng và nó được ngon hơn. Nó tăng cái độ giòn đó đúng không chị? Nó không bị ỉu, mình ăn mình cảm giác nó không bị ỉu. Tức là cái này cũng là một cái bí quyết nữa các bạn. Tức là khi các bạn con tôm lấy ra là mình chườn qua đá liền để cho nó săn lại. Dạ, bây giờ mình chờ tôm thì mình sẽ sơ chế một số rau củ mình sẽ cuộn với nó. Thứ nhất ở đây em có một ít cà rốt. Thường thì cái nhân cuộn với nó thì mình có thể xài cái gì cũng được. Rau củ, các loại rau củ của Việt Nam mình có sẵn ở trong nhà thì mình sẽ sử dụng đến nó. Các bạn thấy không, cái món gỏi cuốn này không á là được biến tấu rất là nhiều thể loại luôn đó các bạn. Vâng. Đó. Chị, nhưng mà chị có biết được cái món gỏi cuốn này đầu tiên là nó xuất xứ từ đâu không chị? Em thì em cũng ở trong nghề bếp cũng lâu. Em chỉ biết là cái món này là món đặc trưng khi đến với Việt Nam. Và tất cả các vùng miền nếu hầu như đi ở đâu thì, nhưng mà đặc trưng nhất nó vẫn ở miền Nam. Nếu mà miền Bắc với miền Trung thì sẽ nhắc tới bún chả, hoặc là bún nem nướng, hoặc là phở. Còn về miền Nam thì người ta sẽ nhắc đến cái món gỏi cuốn này. Đó, các bạn thấy không? Nên là các bạn khi mà các bạn đi ra ngoài thế giới á, mắt nước khác các bạn thấy cái món gỏi cuốn này nhất định là biết nhái của Việt Nam mình rồi nghe các bạn. Món này Việt Nam mình là nhất. Đó. Thế cái cà rốt thì mình sẽ thái chỉ như vậy.
Wow, các bạn thấy cái tay của chị nó đều rang các bạn ơi. Đấy, mình sẽ thái chị như vậy thì mỗi thứ mình sẽ cho một ít nguyên liệu. Các bạn thật sự là Niên cũng rất là may mắn và cũng cảm ơn được giúp được nha các bạn. Hôm nay cái lớp của mình tên Niên thôi nhưng mà bài trí rất Bây giờ thì hoành tráng luôn. sau khi mình chờ đợi thì bây giờ tôm thì của mình đã chín rồi thì mình sẽ cho vào nước đá, mình sẽ cho nó săn lại một xíu. Mình ngâm cho nó khoảng tầm 30 giây thôi nhé. Mình ngâm lâu quá thì nó cũng không có đạt được. Sau này mình sẽ vách ra và mình sẽ lột cái vỏ nó đi và mình sẽ sau khi mình chờ tôm ngâm thì mình tiếp tục đây là dưa leo. Đây, em cũng thái như cà rốt đấy ạ. Đây anh hai chị làm thì lát em cuốn thôi. Chứ em còn không độ chuyên nghiệp bằng chị rồi đó. Em thấy cái độ gột của em là nó không đều rồi đó. Vâng, thế thì em sẽ lát cuốn thôi, mình cuốn thôi. Vâng ạ. Tại vì ở đây thì thái trị thì nó cũng giống như nhau thế thôi ạ. Bé dẹp cái nồi này sau kê lên đây. Trong cái lúc chị thái các bạn là Niên nói sơ về chị xíu nha, thì chị ra Côn Đảo này 14 năm phải không chị? Dạ em ra đây chắc được hơn 12 năm rồi. Hơn 12 năm. Các bạn thì sau đó là chị yêu cái nơi này luôn mà chị nhập quốc tịch ở đây rồi. Nhập quốc tịch Côn Đảo rồi các bạn. Vâng ạ, em hộ khẩu hiện tại thì em ở Côn Đảo. Dạ. Còn gốc ngày xưa thì em ở Nghệ An. Dạ. Ngày xưa chị ra đây các bạn là chỉ có khoảng 3.000 dân thôi, mà bây giờ hiện tại lên khoảng 16-17.000 dân rồi. Hiện không, em đính chính là 12.000 dân thôi ạ. Hiện tại bây giờ công bố trên huyện đảo là có khoảng 12.000 dân đang sinh sống. Đó. Chứ mỗi ngày hiện tại bây giờ khách du lịch ra đây rất là đông các bạn. Vâng ạ. Nếu mà sắp tới các bạn sân bay Gò Ống á, mà nếu mà được mở rộng ra thêm á, đón được nhiều lượt khách hơn, đặc biệt là những cái tuyến bay trực tiếp từ quốc tế tới nữa, thì Côn Đảo mình sẽ rất là phát triển các bạn ơi. Hiện tại bây giờ hệ thống hạ tầng rất là thích. Đây là một cái này là gọi là bắp cải tím nhá. Đây là cái củ bắp cải tím mình mua ở ngoài chợ về, mình sẽ làm sạch nó, xong rồi mình sẽ ngâm nó. Cái ngâm nó thì mình sẽ có giấm và nước và đường muối, mình sẽ chia tỷ lệ và mình sẽ nấu nó lên và để nguội. Và sau khi cái này sơ chín sạch sẽ thì mình sẽ cho nó ngâm nó tầm khoảng 2 ngày thì mình sẽ sử dụng được. Cái này thì mình cho vào cái gỏi thì nó sẽ tạo cái độ chua chua, thì mình ăn mình sẽ cảm giác mình sẽ thấy ngon hơn một xíu. Wow, quá chuyên nghiệp. Ở đây thì em sẽ có cái nhân rau củ, mình sẽ cuốn với tôm và một ít bún. Ở đây thì em đã có cái nước này là nước chấm em đã pha sẵn. Còn ở đây là có lượng nước mắm. Ở đây bọn em thường xài nước mắm Nam Ngư loại 1 nhé. Và ở đây em có đường và đây một ít nước lọc. Cái nước lọc này mình sẽ thấm vào bánh tráng, mình sẽ cuốn. Cái tỷ lệ pha này thì để ra được cái sản phẩm như thế này thì em chỉ cho anh làm luôn nhá. Đây em Nếu được làm rồi các bạn ơi, làm rồi. Đây ạ. Đây là cái muỗng anh có thể đong. Chạy vào lấy cho chị một cái chén để đánh nước chấm đấy. Cho em một xíu. Cái muỗng rất là nặng luôn các bạn. Thường bếp thì bọn em hay dùng những cái này để bọn em đong định lượng. Đúng rồi. Cái tỷ lệ nước mắm ở đây bọn em nước mắm với cái gỏi thì bọn em đang đong tỷ lệ là 1:1. Tức là 1 mắm và 1 đường. Bọn em có ớt và là tỏi bằm. Thì thường ớt bằm và tỏi thì bọn em chỉ xài ớt thì khoảng 1/4 cái muỗng cà phê. Và tỏi thì cũng vậy. Và một ít chanh nữa đấy ạ. Cái nước chấm thì rất chi là đơn giản, mọi người sẽ hợp với tất cả, tức là mình cái vị của mình thì mình hợp như thế nào thì mình làm như thế đấy. Rồi nên nói sơ với các bạn luôn nha, nước chấm để dùng cho những cái món ăn các bạn, thì Việt Nam mình có thể nói là đỉnh nhất luôn, nó rất là nhiều loại nước chấm luôn đó. Đây ạ. Anh hãy đong theo tỷ lệ 1:1 cho em, hoặc là nửa muỗng đấy thì nó sẽ gồm có nửa muỗng đường. Vậy là em đong cái nào trước?
Đường Cái trước này không? là đường với nước mắm, cái này À. là em đã pha sẵn rồi. Rồi em đâm đường Dạ. trước. Nửa muỗng đường ha. Đó. Mình cứ Nhiều nữa quá ha. căn cho tay bằng nhau với nước mắm ấy ạ. Đó. Cho vô. Rồi. Rồi. Rồi cái nước mắm ha chị ha. Vâng ạ, đấy là nước Rồi. mắm. Cũng chung cái này luôn phải không? Đúng rồi, vâng, mình sẽ đánh đều nó lên. Đó, nước mắm cũng bằng, nói chung là tỷ lệ 1:1 ha. Rồi ok, rồi xong em đánh đều lên. Vâng, Rồi em đánh bằng cái gì? mình sẽ lấy cái, ở đây thì mình sẽ lấy cái muỗng mình đánh cũng Rồi được. ok. Thì ở trong ấy bọn em thì em sẽ có cái ấy bọn em sẽ đánh lên. Rồi, cái này Thì ở đây cái chén nó hơi nhỏ nên là rồi ok cho chị rồi nha. Mình sẽ đánh theo tỷ lệ 1:1 cho nó tan ra hả chị ha. Vâng. Còn cái tôm này sau khi mình đã sơ chế thì mình sẽ lột vỏ nó. Rồi. Các bạn thấy Niên với chị phối hợp nhịp nhàng không các bạn? Sau khi thường thì cái hệ thống nước mắm này nếu mà em ở nhà hàng khách sạn thì bọn em thay vì bọn em đánh như ở gia đình ấy thì bọn em sẽ nấu cái tỷ lệ này và trong khi đó bọn em sẽ cho ra những cái hỗn hợp mà tỏi với ớt cho Dạ. vào sau với chanh. Dạ. Các bạn ơi, cho thêm trái xài nữa các bạn. Phải bấm được. Dạ cái này. Sau rồi cái tôm này khi mà mình đã luộc rồi mình sẽ chẻ đôi con tôm. Dạ. Đấy khi mình đã bóc tỏ rồi con tôm chín rất đều. Nó là một con tôm tươi nên là nó có cái thịt. Nếu mà mình để ý thì nó giống như đang còn cái máu tươi và hồng của nó. Nếu như một con tôm mà không được tươi thì khi anh cắt ra thì cái thịt nó hơi bị thâm thâm. Dạ. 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 Nó sẽ hơi bị thâm đấy ạ. Rồi. Sau Vô. khi mình đánh tan cái hỗn hợp đấy rồi thì mình sẽ làm một cái nguyên liệu là tỏi với ớt. Tỏi với. Dạ. Mình sẽ cho tỏi với ớt và chanh vào đấy ạ. Dạ, vào đây Để với cho chỗ em nó- mới pha phải không? Dạ. Đây. Ở đây em có nguyên liệu tỏi. Thì cái tỏi này đây anh cũng có thể anh băm. Dạ. Cái này mình chỉ cần mình thái nhỏ xong mình băm hạt lựu như thế ạ. Dạ. Rồi. Chị ơi, chị thấy em làm tốt nhận em vào làm. Chỉ cần em thì thấy thì mỗi một chúng ta sinh ra trên đời có nhiều cái mình đã tốt rồi. Mình sinh ra là mình đã tốt rồi. Mà mình học hỏi được nhiều cái thì mình sẽ tốt hơn. Ví dụ như mình về nhà này mình có thể nấu ăn cho người thân của mình đúng không ạ? Dạ. Thực chất thì nói về món ăn ở Việt Nam thì rất chi là phong phú. Dạ. Ở miền nào cũng rất chi là nhiều phong phú. Đấy, Dạ. cái tỏi thì sau khi mình đã bằm nhuyễn Dạ. mình sẽ, ở đây em có ớt. Dạ. Em không lấy cái ớt, ở đây ớt cũng có nhiều loại ớt. Dạ. Nhưng mà em lại lựa chọn những cây ớt to, ớt sừng này thì Dạ. thứ nhất là nó không cay như những cây ớt hiểm. Dạ. Nếu mà như ớt hiểm anh chỉ cần bằm 2 lát thôi là vào cái nước mắm của anh nó sẽ có vị cay. Tại vì Dạ. mọi người thì không phải ai cũng giống như ai, tức là mỗi người thích ăn thật cay. Dạ. Và có người thì không ăn cay được. Dạ. Nên là cái sự lựa chọn của em thì em sẽ lựa chọn một cái ớt mà nó chỉ vừa tầm Rồi. với tất cả mọi người thôi. Đúng rồi. Lựa chọn an toàn chị ha. Vâng. Tức là nó vừa cay nhẹ mà nó thơm nữa. Cái ớt này nè. Dạ. Ớt nó cay Đây, nhẹ mà đây nó thơm. anh cũng băm ớt hạt lựu xong anh cho vào cái hỗn hợp này. Dạ dạ. Trời ơi, cứu tôi trời ơi. Cái bao tay nó hơi nhỏ so với anh không ạ? Đúng rồi. Anh có thể xài cái bao tay ni lông không? Em bảo Dạ được em rồi chị. sẽ Dạ làm. được rồi chị. Anh phải bằm ớt với tỏi thật đều nhau. Dạ. Tại vì đây cái chén Nó sẽ ra một cái hỗn hợp Vâng ạ. châm nó dạ. nó sẽ hợp với nhau. Đó các bạn thấy không? Thấy Niên bầm là thấy là sai rồi đó. Thường thì cái múi dao á thì bọn em chỉ xài cái múi này thôi và cái này. Đấy là mình sẽ dễ hơn, cái múi này mình cho nó chốc xuống. Dạ. Mình sẽ như thế này.
Nếu Dạ. mà mình làm bằng như thế này mình khó. Đúng rồi. Mình chỉ cần xé xuống đấy. Nếu sau này anh quen tay thì nó rất chi là Thấy không các bạn, thấy không, cái gì cũng phải có một số cái mẹo thôi các bạn. Một số cái mẹo thì mình sẽ làm việc rất là nhanh đó. Giống như cái này là chỉ có những người ta dày dặn kinh nghiệm người ta mới chỉ mấy bạn này thôi. Em nghĩ chắc hơi lâu nha. dạ không sao, mình còn nhiều thời gian. Hai cameraman ngưng cái này đi. Sẽ bị bắn tung tóe, nó sẽ Đúng rồi. làm dơ cái mặt bàn của mình. Khi Dạ. mà mũi dao mình hạ xuống mình như thế này thì hầu như là những cái thứ ở dưới này nó sẽ không bắn. Và cái độ nhỏ của nó cũng đều. Đấy. Sau khi mình bằm xong cái hỗn hợp đấy, mình đã được cái hỗn hợp tỏi và ớt. Wow. Đấy. Đây là cái hỗn hợp Dạ. mà nhưng mà cái tỷ lệ này nó rất nhiều so với cái hỗn hợp nước mắm. Rồi. Cái chỗ này, ở cái chỗ này thì mình chỉ cho tầm từng này là nó đã vừa đủ với cái tỷ lệ nước mắm anh vừa pha. Dạ. Ở đây mình có chanh. Chanh này thì ở nhà ai cắt kiểu nào cũng được. Như em thì bọn em ở đây thì bọn em sẽ thường cắt cái kiểu mà như thế này. Khi mà để cho vào đây. Wow. Cắt làm ba làm cái Vâng. ra hết được cái chanh luôn. Tức là khi cắt thế này thì không đi đâu mà sót được một giọt nước chanh nào. Mời để Thơm ngon tới giọt cuối cùng. Thường thì ở nhà mình thì mình hay cắt đôi đúng không ạ? Đúng rồi. Mình cắt đôi cho nó manh mình vặn một cái xong bỏ, nhưng mà ở đây thì bọn em lại tận dụng tối đa. Đúng rồi. Các bạn ơi, mình làm bếp á là mình phải tận dụng nguyên liệu tối đa nha các bạn. Vâng, các bạn đừng có phí phạm một cái nguyên liệu nào Đúng hết. rồi ạ. Đó. Này thì tỷ lệ lúc nãy thì mình chỉ cần 3 muỗng cà phê như thế này nước cốt chanh thôi ạ. Rồi. Đó. Nó sẽ tạo cái vị chua ngọt. Chanh bữa nay mọng nước quá chị ơi. Đấy, mình chỉ cần 3 muỗng như thế này là mình vừa đủ cái Rồi. hỗn hợp chanh. Thường em nấu thì cái này là hỗn hợp mình pha thôi. Mình pha nên là mình pha theo cái công thức. Dạ. Còn như em nấu cái hỗn hợp này, nếu mà nấu đúng với em thì em sẽ trong cái nước mắm em nấu em sẽ cho một ít xạ cây đập dập và cháy khóm ấy. Ở ngoài Dạ. mình gọi là cháy thơm đấy ạ. Dạ. Đấy mình đã vừa hoàn thành xong cái nước mắm. Dạ. Và thấy hỗn hợp là xong nó kẹo không các bạn. Wow. Hấp dẫn nha. Rồi. Em xin phép lau mặt bà một xíu xong Ok. rồi mình sẽ triển khai bước tiếp theo là mình sẽ cuốn gỏi cuốn Ok. sau khi mình đã chế đủ Rồi. làm đủ hết tất cả các nguyên liệu. Dạ. Ở đây thì gỏi cuốn truyền thống thì tất nhiên là sẽ có bún. Ok. Đúng không ạ? Bây giờ có ít nhất chắc không phải từ Vào đập cho chị 2 quả chả nha. Quả chả như lúc mấy nãy. chục món gỏi cuốn hả chị ha? Ở đây thì nếu mà nhắc đến gỏi cuốn nhiều lắm, mình sẽ có gỏi cuốn tôm, gỏi cuốn hải sản, hoặc là có nhiều cái phong cách cuốn cũng khác nhau. Có chỗ thì chỉ cuốn một cái lá này, nhưng có nhiều chỗ thì họ lại cuốn 2 cái này. Và cái nhân của nó cũng khác nhau nữa, cái vị cũng khác nhau. Ví dụ như em cuốn bằng tôm tươi thì nó là như thế này, nhưng khi em kết hợp em cuốn nó với một cái giống như kiểu mà cá hồi muối, hoặc là một cái đồ sushi hay gì đó cũng là cuốn. Hoặc là em sẽ cuốn với cua, với ghẹ. Ví dụ như bọn em này có một cái món ăn là bọn em sẽ có một cái món ăn là gọi cuốn cua lột. Thì cái cua lột đấy thì bọn em lại sơ chế và bọn em lại chiên lên và lại tẩm ướp trong cái cua đấy. Đấy, rất chi là nhiều. Nói chung là nếu mà nhắc đến riêng một món gỏi cuốn thôi, anh đi 3 miền thì anh đã học rất nhiều rồi. Rất chi là nhiều rồi ạ. Rất nhiều sự biến tấu rồi hả chị? Ở đây thì em sẽ có 2 lá gỏi cuốn. Và đây thì đây là cái nước. Đây chỉ là nước uống bình thường của mình thôi. Tức là nước uống của mình thì em lấy thì mình sẽ cho nó, tức là mình sẽ cho nó nước lên đây một cái độ vừa phải. Nếu mà anh cho quá nhiều nước thì cái này nó bị nhão. Thì anh sẽ khó cuốn. Chị cho em hỏi thăm thêm được không? Cái bánh tráng mà để cuốn á mình có cần phải chọn lựa không? Hay là Dạ tất nhiên mình phải chọn lựa. Phải chọn lựa ha. Cái bánh tráng thì cũng có rất chi là nhiều bánh tráng và cũng rất chi là nhiều nhà sản xuất. Đúng rồi. Cũng là một cái bánh tráng nhưng nếu mà mình chọn không đúng thì có cái thì nó sẽ bị dày.
Và trong cái quá trình nhà sản xuất họ chế biến thì nó sẽ hay bị lỗi. Dạ. Ví dụ như ở đây nhiều khi họ sẽ những cái bột mì họ chưa nở họ còn dính lên đây, những cái bánh tráng đó mình sẽ loại bỏ, mình sẽ không cuốn được. Dạ. Cái này là chị để chị quét á hả? Vâng. Wow. Cái này là cái xạ mình sẽ đập dập, mình sẽ dùng nó. Thường thường mấy vào khách sạn sao thì hay dùng cái này để thay thế cho, ví dụ như ở nhà mình thì mình có thể dùng tay, hay là ở nhà mình mà còn mình ra khách sạn thì mình có thể dùng cái này mình quét nó. Cái này thì kể cả ví dụ như mình sang khách sạn sao đây, anh hãy làm ướt nó. Đấy cho em gửi. Dạ cảm ơn chị. Nhưng mà lượng nước ít thôi, nhưng mà đến khi mà nếu mà nhiều quá thì em sợ mình chưa cuốn kịp ấy thì nó sẽ bị nhão. Nó bị nhão cái bánh. Bị nhão thì nó sẽ làm cho mình khó. Rất chi là khó cuốn, đúng không ạ? Mình chỉ cuốn sơ qua, mình chỉ làm nước sơ qua, đến lúc mà mình bỏ nhân vào rồi cái chỗ nào mà nó bị hơi khô quá thì mình sẽ cho thêm nước. Ok. Thường thì ở đây chị sẽ cuốn 2 cái hả? 2 cái tức là chồng tức là khi em cuốn 2 cái tức là 2 cái sole như thế này thì anh cuốn thì cái lượng khi mà anh cuốn như thế này thì một lần cuốn như vậy thì anh bằng một người cuốn một cái thì họ phải cuốn thêm 2 lần. Nếu mà mình cuốn như thế này thì mình cuốn một lần, là mình khi mình cắt ra thì mình bằng một người cuốn phải chuẩn bị 2 lần. Tức là tiết kiệm thời gian hơn, phải không? Mình có những cái mẹo nhỏ để mình tiết kiệm thời gian các bạn. Hay quá chị ơi. Thì bình thường mình chỉ cuốn một cái thôi, đúng không ạ? Nhưng mà nếu mà cuốn một cái thì nếu lúc mình cắt ra thì nó chỉ có 1-2 miếng thôi. Nhưng mà mình cuốn thêm một cái như thế này, lúc mình cắt ra thì mình đã có nó đến 5-6 miếng. Wow. Thì ở đây thì em có rau sống. Rồi. Cái rau sống này là có cái rau nào mình trồng ở đây không chị? Có, ở đây thì bọn em sau vườn thì bọn em có vườn quế, rau quế. Bây giờ đang trồng luôn ha? Dạ đúng rồi, bây giờ là bên em sau này bên em sẽ trồng rau lại những cái rau mà herbal anh. Là những cái rau mà đấy, cây rau sống thì thường đây anh sẽ chặt như thế này. Sau khi mình có rau sống này, rau thơm này, ở đây rau quế này là bọn em trồng ở sau vườn đấy ạ. Wow. Thường thì nếu mà mình vào những cái resort 4-5 sao thì hầu như họ đều có vườn rau riêng của họ. Thì mình sẽ có cái hỗn hợp lúc nãy mình đã làm rồi đấy ạ. Thì anh sẽ cho muối hỗn hợp này vào và cho tôm lên và bún. Và sau mình sẽ cuốn lại thôi. Tức là cái tỷ lệ mà cho cái nào trước cái nào sau cũng phải là bắt buộc không chị? Hay là mình có thể biến tấu? Khi mình có thể tiến tấu, nhưng mà khi mình cắt cái cuốn ra, mình nhìn vào nó thì tức là cái phút cuối cùng là cái lúc mình cắt cái cuốn ra đấy. Nên nếu mà cuốn thì ai cũng cuốn như được, nhưng mà 2 người cùng cuốn. Nhưng mà đến khi mà cho ra một cái sản phẩm chắc chắn nó có sự khác nhau. Đấy. Đấy, anh cứ tiến tấu cho cái gỏi cuốn của mình đi ạ. Rồi. Nói chung là Ninh rất là thích ăn cái món cuốn các bạn. Nên là hôm nay Ninh thấy cái món cuốn này cũng khá hợp lý với Ninh. Mới đầu Ninh tưởng đâu là sẽ có một món lẩu hay gì đó. Nhưng mà cuối cùng là món cuốn. Không, nếu mà học một món lẩu thì cái thời gian rất là nhiều và công đoạn rất nhiều. Tại vì món lẩu mà anh để cho ra một cái nước lẩu thì anh cũng đã mất công đoạn nhiều rồi. Các bạn thấy nãy giờ trang trí những cái hoa rất là đẹp. Hoa này tên gì chị? Mấy cây hoa này là hoa rất đắt tiền đấy ạ. Ồ vậy hả chị? Hoa của thuộc dạng giống như ở nước ngoài, chứ hoa này là hoa ăn được ấy. Hoa này ăn được luôn á các bạn. Vâng, thường ở trong khách sạn sao thì sẽ sử dụng những cái hoa này decor cho món ăn, và khách có thể thoải mái sử dụng nó luôn đấy ạ. Hay không các bạn? Chứ ở ngoài vườn cũng rất chi là nhiều hoa, nhưng mà hầu như không ai xài cái hoa đấy. Tại vì những hoa đấy là hoa mình không biết ăn được hay không. Đấy. Cho mình phải tán đều nó ra để lát mình cắt nguyên cái ổ chỗ nào cũng đều hết, chỗ nào cũng đẹp hết. Wow. Đấy, anh phải đừng có chạm vào với lại cho nước nhiều. Như lúc đầu em đã bảo là nếu mà mọi người cho lượng nước quá nhiều, đúng rồi. thì khi mà mình chưa bỏ hết cái gia vị của nó vào, cái nhân của nó thì nó đã bị queo mất cái bánh tráng. Rồi. Sau khi mình đã bỏ xong hết cái nhân của nó thì cái tôm
Tôm này là thường thì mọi người sẽ cho vào trong này cuốn. Dạ. Nhưng với bản thân em, Dạ. Mình cuốn trước một lớp. mình cuốn Ừ. thường bản thân em, ví dụ như thường như mình cuốn như thế này. À đúng rồi, bỏ tôm là lên mình cuốn cho đều vào. đúng không? Dạ. Không, nhưng mà thường Ừ. bản thân em, Ờ. cái hỗn hợp tôm này em sẽ bỏ ở dưới cùng hoặc là ở trên cùng. Wow. Khi mà anh cuốn cái tôm ra, tức là anh cái cuốn cội tôm thì con tôm nó nằm ở ngoài cái vỏ này. Dạ. Khi mà mình nhìn vào mình bảo không biết thì mình cũng biết đây là gọi cuốn nhân tôm. Đấy. Đúng rồi, đúng rồi. Tại vì mình bỏ ở dưới thì nó sẽ, sau này anh cuốn thì nó sẽ bị che lấp mất cái con tôm ấy ạ. Dạ. Tức là công dụng của nó là để cho các bạn biết, nhìn vô là biết gọi cuốn gì. Đấy. Gọi cuốn tôm hay là gọi cuốn mực hay là gọi cuốn gì đó. Khi thường mà mình đi ăn gỏi cuốn thì mình sẽ thấy, mình nhìn ở ngoài mình sẽ thấy là con tôm hay là miếng thịt. Dạ, đúng Đấy. rồi. Và khi cuốn như thế này thì mình sẽ đều tay vào, mình bóp chặt nó, và nói chung là do cái tay của mình phải căn cho nó thật chặt. Yeah. Thì cái cuốn mình lúc mà mình cho ra cái sản phẩm thì cái cuốn mình sẽ đều tay và rất chặt đấy ạ. Úp cái lưng xuống, đúng rồi. Đúng rồi ạ. Nếu mà Đúng cái rồi. chỗ nào khô quá thì mình có thể cho thêm nước để tạo cái độ dính và Hay cái không các độ bạn? Các bạn phải giòn. úp cái lưng nó xuống để cho thấy màu đỏ đẹp. Vâng, đúng rồi. Khi mà cái lưng của nó thì nó sẽ nằm ở phía ngoài mặt tiền. Đó. Giống như khuôn mặt của mình ấy là tức là mặt tiền của một cái con người mình, đúng không ạ? Đây, sau khi em hoàn thành cái cuốn của mình thì đây con tôm khi mà mình đấy ạ, mình Wow. đây thấy không? Đây là con tôm khi anh cuốn mà anh để ở phía ngoài thì anh sẽ thấy con tôm nó bao thấy bọc cái ở màu rất là ngoài. đẹp phải các bạn. Ở Nhưng mà trong gỏi là cuốn cái của nhân. sao nó sai sai sao? Không sao ạ, lần đầu như thế là Không có nhà quá em tuyệt cuốn cũng vời đẹp đấy lắm á. Nên là em rung mà sao em cuốn. không như thế này thì nếu mà cho một học viên đầu tiên thì như thế này là cũng vừa chặt tay này, nó cũng, nếu mà em cho điểm thì mất thang 10 điểm. Sai sao Mà không? một Trên trung bình à. một học viên lần đầu tiên mà tham gia như thế này thì chắc em sẽ cho 7 điểm. 7 điểm là gì? 7 điểm là Tức là nó em thấy thì nó cũng, cái đầu chặt tay thì nó cũng rất chi là chặt tay này. Nó chỉ không được nở lắm, không được đẹp thôi, với lại cái lượng nước của mình cho nó không được đều tay á. Đúng rồi. Tại vì ở chỗ bên này thì nó bị ướt, đúng không? Còn có những cái chỗ này thì nó hơi bị khô. Khi mà anh cắt ra để mình mời một ai đó hoặc là đưa lên đĩa trưng bày cho một bạn của mình chẳng hạn, hoặc là một thực khách chẳng hạn, thì khi mình cắt thì mình chỉ có thể lấy được những cái phần là sử dụng được là mềm. Còn ví dụ như ở cái chỗ này thì nó bị hỏng, mà đưa cái này lên thì ví dụ như bình thường, ví dụ như em là khách đi, em ăn bảo ố sao cái gỏi cuốn này không có cái gì đằng này, hoặc là ví dụ đằng này nếu mình ăn mình bảo ố cái này nó bị khô, đúng không ạ? Các bạn thấy cái gỏi cuốn giống Linh không các bạn? Có khúc vừa mập vừa lùn. Đây còn cái gỏi cuốn của em thì cái gỏi cuốn cô giáo không các bạn? Và thường thì tới bài trí hả chị? Bài trí. Đây là cái đĩa bọn em thường bài trí nó thiên về thiên nhiên côn đảo một xíu. Tức là rừng và gỗ. Còn em có một cái, đó là đây là cái lá xoài. Mình sẽ, tức là ở đây mình sẽ tận dụng cái gì là của thiên nhiên. Mình sẽ dùng để mình sẽ đặt lên cái đĩa trang trí của nó. Và cái chén này thì mình sẽ cho nước sốt vào đây ạ. Vậy giờ em cho nước sốt vô. Vâng ạ. Anh có thể nếm xem cái vị nước sốt của mình lúc nãy đến giờ mình làm, mình tự tay làm thì cái vị nó có vừa không ạ? Dạ. Vừa chị. Vừa cái vị của anh không ạ? Vừa. Nếu như sau này anh về nhà anh nấu cho gia đình thì theo em anh sẽ cho một ít cái nước cốt của cái thơm ấy. Với là cái xạ mà đập dập ấy, anh sẽ nấu cái hỗn hợp đó lên, nó sẽ tạo cái mùi thơm hơn được như thế này. Tức là thay vì mình dùng bằng nước lạnh thì mình dùng bằng cái hỗn hợp đó. Vâng. Để mình pha với nước mắm. Vâng. Hoặc là nước mắm này cũng có nhiều loại. Bây giờ như thế này, cái cuốn như này bình thường thì mình cuốn như vậy thì nếu lúc này anh cuốn như vậy thì anh chỉ có thể cắt làm 2 thôi, đúng không ạ? Đúng rồi. Nhưng mà nếu mà như cái cuốn như thế này em có thể cắt làm 6. Làm 6 luôn hả? Vâng.
Wow. Mình sẽ căn chỉnh, mình sẽ cắt được làm 6. Và mình phải như thế nào, mình phải cuốn chặt tay ạ. Dạ. Mình cuốn chặt tay là khi mình cắt ra nó sẽ không bị bung và nó sẽ... Các bạn thấy một hỗn hợp màu sắc đẹp không các bạn? Đây là cái cuốn mình cắt phải đều tay nhá. Dạ. Cuốn bằng 6 thấy em cắt rất chi là đều đúng không ạ? Dạ. Đấy anh cũng mình phải căn đều tay mình cắt. Dạ. Wow. Wow. Của Ninh ú nù. Cũng đẹp ạ. Chung màu sắc cũng khá hợp lý. Dạ. Cái này thì mình sẽ chia làm 2, làm 3 thì mình sẽ được 6 cái, tức là của em chắc là em được làm 4 thôi đúng không? tức là vừa cái miệng của cái miếng ăn của mình ấy. Tức dạ. là một lần như thế thì mình ăn vào thì mình thấy vừa miệng, vừa cái miệng của mình, cho nên là mình sẽ chia làm 6 thì nó sẽ hợp lý. Dạ. Cái miếng này của Ninh nó do nó bị hót hai cái bên đầu này các bạn, nên Ninh sẽ chia làm 4. Làm nếu mà cắt làm 6 là nó bị xuất luôn á. Đấy, cái cuốn của em thì em cắt được nó làm 6. Sau khi mình cũng rất là đẹp hoàn thành thì mình sẽ chuyển vào sau khâu là mình sẽ trang trí nó. Là trang trí nó cho như thế nào cho nó bắt mắt nhất, để cho tức là con người mình ngày xưa thì em thấy thì ăn chỉ để được no đúng không ạ? Dạ. Còn bây giờ chủ yếu là mình sẽ thưởng thức nó. Mình ăn bằng cái thị giác nữa, cái mắt của mình đầu tiên đúng không? Khi mà mình nhìn vào một món ăn mình thấy, món này ngon này. Tuy rằng mình chưa biết vị nó như thế nào, nhưng mà mình màu thấy sắc nó là mình thấy khả năng là nó ngon khá cao. Đấy. Mình sẽ trang trí như nó như thế nào cho nó. Và đây là mình sẽ lúc đấy em có chuẩn bị những cái hoa decor. Thì bây giờ mình sẽ trang trí những cái hoa decor này lên thì nó sẽ nổi những cái màu sắc. Ôi các bạn ơi, đẹp quá. Đẹp quá các bạn. Mình sẽ cho nó nổi lên những cái hoa này là những cái hoa rất mắc tiền và ăn được nhé. Hầu như là chỉ có ở trong những cái resort 4 đến 5 sao thì họ mới đủ kinh phí và cái tiêu chuẩn để order những cái loại hoa này cho mình xài thôi ạ. Còn thường những mình ra những cái nhà hàng bình thường thì hầu như mình sẽ không thấy nó. Đúng không ạ? Mình sẽ không thấy nó đâu. Nhưng mà Ninh thấy cô chọn cái lá này rất hợp lý nha các bạn. Cái lá này, cái độ lá xài nó vừa đủ 6 cuốn luôn nè. Các bạn thấy hay quá ha. Nếu mà chọn một cái loại lá khác chưa chắc là nó độ dài nó đủ nha. Lá xoài này là lá xoài trên cây xoài ở Côn Đảo và ngay ở trước resort nhà mình luôn đấy ạ. Dạ. Tức là mình tận dụng gọi là cây nhà lá vườn, mình vừa đỡ mất tiền, đúng không ạ? Có trái gì vậy, cái xài có trái gì làm sao? Em hốt nó liền. Đấy ạ, đấy là cái phần mình sắp xong rồi, mình sẽ trang trí thêm một xíu nữa cho nó có một cái. Wow, đẹp quá. Đây ạ. Đẹp quá các bạn ơi. Đây. Mình đã hoàn thành trong cái món đây là sản phẩm của cô giáo này các bạn. Ninh sẽ đẩy thêm của Ninh hai bên. Vâng, anh có thể để ở bên này một chút nữa cũng được. Hai bên. Wow. Cái này thì sau này anh có thể cắt bớt đi cái phần đuôi ở phía sau. Đây để em em xin phép chỉnh lại một chút nhé. Chỉnh lại. Cái này thì nó bị đây, ví dụ như anh đặt thì anh sẽ đặt chiều cái con tôm này lên. Đúng khi rồi, mình nhìn thấy. Đấy, thì khi mình decor thêm cái này thì mình có thể để chéo như thế này, nó sẽ tạo được cái. Không, ý là anh muốn bày lên đây luôn. Dạ, anh muốn bày lên đây luôn chứ không phải. Đúng không ạ? Dạ, đúng rồi. Đấy, ví dụ cái này thì mình đặt chéo thế này cũng được. Dạ. Thì nó sẽ đấy. Và mình sẽ cho nó một cánh hoa nữa nhá. Cánh hoa đây chị, đúng rồi. Em sẽ cho nó một cánh hoa. Cho nó đỡ cô đơn nha. Cho đỡ cô đơn. Ví dụ như em cánh hoa này đang ở đây thì em sẽ cho nó một cánh hoa. Cho nó đỡ cô đơn. Nó sẽ tạo cái màu sắc.
Ồ, đẹp nha, đẹp nha. Từ một Đấy ạ. cái cuốn về kiến viết mà cô bây giờ làm nó đẹp gì hả các bạn ha. Đó, thấy chưa? Wow. Đấy Đẹp quá là rồi. thế là hôm nay cái phần Hôm nay lớp học chúng ta đến đây là hết rồi. em xin cảm ơn anh bớt chút thời gian tham gia cái lớp học hôm nay nhé. Dạ. Chúc anh có những cái vui khi mà đến với con đảo và Dạ. có những cái cảm nhận rất chi là tuyệt vời khi cái mảnh Dạ. đất ở đây, thì ở đây gọi là mảnh đất anh hùng. Nói chung là ra đến Côn Đảo là mình xuất phát là từ cái trái tim, là mình ra mình đi tâm linh, mình ra mình muốn tham quan và hướng về cái ngày xưa, cái thời chiến tranh, những cái người mà đã cho cuộc sống bây giờ hiện tại của anh em mình đó được như thế này, Dạ. đúng không ạ? Và bên cạnh như vậy thì em chúc cho anh có một chuyến đi Côn Đảo là biết được nhiều thứ và cảm nhận Côn Đảo nó khác so với như kiểu ở Phú Quốc hay là tất cả những cái nơi trong Việt Nam. Dạ. Đấy. Rồi. Là em chúc cho anh có một cái Dạ. bữa dùng nhỏ nhỏ thế này thật sự là ngon miệng. Dạ, sau đây là sẽ mà làm màn chụp ảnh với cô giáo. Dạ, sát cho chị. Cảm ơn ạ. Rồi, chụp hình nha. Rồi, em cảm ơn chị, cảm ơn ekip ngày hôm nay. Xin cảm ơn tất cả mọi người. Chị vô chưa? Chị chưa vô mà. Đây để em. Ok. Tèn tèn tèn. Nên nó có món ăn rồi. Đẹp không các bạn? Sau một thời gian chắc cũng khoảng 45 phút ha, thì Ninh đã hoàn thành một cái bài nấu ăn với cô giáo ha. Thì và bài trí rất là đẹp, thì tiếp theo Ninh sẽ thưởng thức và gửi đến các bạn cảm nhận nha. Nói chung là gỏi cuốn chắc là cũng sẽ giống như bao gỏi cuốn khác thôi, nhưng mà mình cảm nhận cái món mà mình tự làm ra ăn như thế nào nha các bạn nha. Bếp đi. Cảm ơn các bạn đã xem kênh. Nếu thích các bạn hãy bấm đăng ký để ủng hộ Ninh. Và đừng quên bấm vào cái chuông để đón xem các tập tiếp theo các bạn nhé.